Máy em để trong nào? Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. Thấy áo này nhìn quen không Phan? Thấy áo này nhìn quen không? Kia đúng không? Em thấy con nào đâu? Kia kìa. Đâu? Đấy sau, đấy sau. Đấy sau á? Ờ. Để lấy chiếc máy không? Để em chụp vào đi. Góc rực rỡ. Thôi, lên tầng 2 làm thủ tục thôi. Chà. Gì vậy? Không ai giàu bằng mình. Gì vậy? Cái ghê gớm. Chiêu chiêu. Ừ, bên này sửa chữa. Sửa nâng cấp các kiểu. Vừa đẹp thang luôn. Tầng 2. Hello. Đây bơm chút. Đâu mà hẹn hello anh. Em vào đây làm thủ tục để nó hiện giấy tờ. Ok. Chứ em làm thủ tục với. Anh đi mấy người? Nó đi một người. Anh đăng ký giúp em đây nhá. Cái này là phiếu đăng ký này, ở dưới đây thông tin cá nhân của mình. Bên này là bản cam kết thì anh đọc rõ nội dung nhá. Đăng ký xác nhận bản này giúp em. Còn đây là bản bao coi thì trong quá trình di chuyển của mình địa điểm với lại tuyến đường của mình ghi lại nhé. Rồi, ok. Rồi, ok. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time.